Non. Ça, c'est un artefact. Il y a beaucoup d'os ici. Dans la fosse postérieure, on peut avoir des artefacts à cause de l'os. Ça se fait sans injection, avec injection. Cái hình mà tăng tỉ trọng ở cái chỗ thân não ấy, không phải tổn thương đâu, mà là cái artifact, ảnh nhiễu ảnh này. C'est sans injection. Đây là cái phim chụp không tiêm. Qu'est-ce que vous pensez de la substance blanche? Và ông ấy hỏi là mình nghĩ gì về hình ảnh của chất trắng ở cái nhân này, cái chất trắng có bất thường gì không? Elle est hypodense. Hypodense. Hein? Vous êtes d'accord? D'accord. C'est normal ou pas? Qu'est-ce que vous allez dire dans le compte rendu? Cái chất trắng của nhân này có vẻ là hơi giảm tỷ trọng nhiều, thì là thầy hỏi là cái này có bình thường hay không? Đây có phải là phim bình thường không? À votre avis, il a quel âge, le patient? Theo ý kiến của bạn thì bệnh nhân này khoảng bao nhiêu tuổi? C'est un bébé. C'est un bébé. Ah oui. Regardez, là il y a la suture métopique, elle est encore ouverte. La suture coronale, elle est ouverte. Si on faisait des fenêtres osseuses, on verrait que c'est ouvert. Là, il y a un truc qui s'appelle la syncondrose. Une syncondrose de la base du crâne. Hein, c'est comme une suture. Ça, c'est normal chez le bébé, et après, ça disparaît. D'accord? Ça, c'est un bébé. Vì cái này đây là một bệnh nhân nhi c'est un bébé. Oui, c'est un bébé. Bởi vì là mình nhìn thấy là các cái đường khớp mà xương sọ, đường khớp giữa này, đường khớp bên, rồi thì các cái phần giống mềm xương chỏng ấy, nó vẫn chưa liền. Thì đây là cái bệnh nhân nhi. Je pense c'est C'est normal. Chez le bébé, la substance blanche, elle n'est pas encore myélinisée. Il n'y a pas encore beaucoup de myéline autour des axones. La substance blanche est hypodense, c'est normal. Thì thầy có nói là ở trẻ con ấy, thì cái chất trắng này nó sẽ giảm tỷ trọng hơn so với người lớn. Nguyên nhân là nó chưa được myelin hóa các sợi trùng, cho nên là nó giảm tỷ trọng như là bình thường. Donc on interprète en fonction de l'âge. D'accord? Si c'était quelqu'un de 15 ans ou 20 ans, ça ne serait pas normal. À 20 ans, on ne doit pas avoir la substance blanche aussi hypodense. Mais chez un bébé de 1 mois, c'est normal. Cái này nếu như mà là cái bệnh nhân mà lớn tuổi hơn một tí, bệnh nhân tầm 15-20 tuổi rồi, thì cái này nó sẽ bất thường, mà nó thường liên quan đến thiếu oxy não đấy. Cái nhìn là mình nhìn cái rãnh của não nó không rõ và nó giảm tỷ trọng như này thì nghĩ đến cái bệnh lý lan tỏa, ví dụ như là thiếu oxy não. Et puis il faut avoir les renseignements cliniques. Chez le bébé, c'est important. Pourquoi on lui fait un scanner? Đây là một, nhất là mình phải nốt lại là một cái bệnh nhân nhi thì là rất là quan trọng để cho mình đọc cái phim này. Nhưng mà ông thầy có hỏi là tại sao bệnh nhân phải chụp CT? Mình có đang hỏi tại sao phải chụp CT? Ça, c'est probablement un artefact. Sinon, si c'est un hématome, le bébé il est dans le coma, il est en train de mourir. D'accord? Ça, c'est sûrement un artefact. Cái chỗ tăng tỷ trọng ở cái phần thân não là cái artifact. D'accord? Après, on va regarder les citernes, le liquide autour du tronc cérébral. Faut, sur le scanner. Donc ça, c'est une IRM. Et au scanner, il faut bien regarder comme en IRM les citernes. Le liquide céphalorachidien autour du tronc cérébral. Tức là mình nghiên cứu cái dính não tủy ấy. Cái dính não tủy của nhân thì nhìn trên CT nó giảm tỷ trọng. Còn trên cộng hưởng từ, nhất là cái chuỗi xung T2 thì mình nhìn thấy nó sáng, nhìn rất là rõ cái thành phần dịch não tủy trong não. Normalement, au scanner comme en IRM, on voit du liquide autour du tronc cérébral.
dịch thì mình sẽ nhìn thấy nó ở xung quanh, tức là xung quanh não luôn, nó bao quanh toàn bộ não. Là, c'est un patient qui a eu un traumatisme crânien, c'est un alcoolique qui a eu un traumatisme crânien. Qu'est-ce que vous pensez de son scanner? Trên cái phim chụp này thì mình phát hiện cái bất thường trên này không? C'est un scanner sans injection, les vaisseaux sont pas blancs. D'accord? Scanner sans injection. Đây là một cái phim mà không tiêm thuốc đấy, không tiêm thuốc bởi vì là cái mạch nó không sáng lên ạ. Une lésion spontanément hyperdense dans le quatrième ventricule. D'accord. C'est un petit hématome, une petite hémorragie intraventriculaire. D'accord. Một cái nốt tăng tỷ trọng tự nhiên ở trong não thứ tư, có thể là một cái máu cục hay cái gì dạng mạch gì. Il y a probablement un peu de sang au contact de la tente du cervelet ici. Vous voyez, c'est un petit peu trop blanc. Peut-être un tout petit hématome sous-dural au contact de la tente du cervelet. Cái lều tiểu não thì nó hơi tăng bên trái, nó hơi tăng tỷ trọng, nó hơi lớn hơn cái bên phải. Est-ce qu'il y a un effet de masse important? Est-ce qu'il y a des signes d'engagement? Non, parce qu'on voit bien les citernes partout, il y a du liquide autour du tronc cérébral partout, il n'y a pas d'engagement cérébral. D'accord? Mình nhìn thấy là các cái dịch ở quanh cầu não, các cái bể đáy nó vẫn còn trong, nó vẫn bình thường, thì mình không nghĩ đây là một cái chảy máu. Bon, le malade il est sorti de l'hôpital et 6 mois après il revient, il a un autre traumatisme. Il continuait à boire de l'alcool, il a eu un accident de voiture, il a eu un autre traumatisme. Bệnh nhân này thì được cho ra viện, sau đó thì bệnh nhân đi về nhà, bệnh nhân uống rượu và bị tai nạn, nên bệnh nhân lại quay trở lại. C'est le même malade. Qu'est-ce que vous pensez de son scanner? Đây cũng là cùng một bệnh nhân và mình nghĩ gì về cái tổn thương này ạ? On voit qu'il y a des grosses lésions cérébrales, à la fois hypodenses et hyperdenses. Il y a des contusions œdémato-hémorragiques volumineuses. Đây là một cái tổn thương tăng giảm tỷ trọng hỗn hợp, có cái phù não xung quanh, có cái tỷ trọng của máu cục. Et peut-être un petit hématome sous-dural ici, sûrement un ici, hématome sous-duraux. Và mình còn nhìn thấy được là cái tỷ trọng của máu nó lan một cái khoang dưới băng cứng nữa. Il y a un gros effet de masse, il y a une déviation des structures médianes qui fait peut-être 15 mm là encore. Đẩy đường sữa lệch sang bên đối diện khoảng 15 mm. Là, le cerveau il doit passer sous la faute du cerveau, entre la faute du cerveau et le corps calleux. Il y a probablement un engagement sous-falcoriel, sous la faute du cerveau vers la droite. Cái này là cái thoát vị dưới liềm đại não, thoát vị dưới liềm đại não. Et là, on voit plus du tout les citernes autour du mésencéphale. Vous voyez, on voit plus les citernes autour du mésencéphale. Và cái hệ thống cái bể não quanh cuống thì là bị xóa rồi. Nhìn thế này mình không thấy có cái dịch ở quanh trung não, ở quanh cầu não nữa. Alors, je vous montre comment il était avant, au même niveau de coupe, là, ça. C'était par ici, entre ça et ça. D'accord? On voyait du liquide. On voyait du liquide. D'accord? D'accord. Mình quay lại cái phim chụp trước ấy, thì mình thấy là cái dịch này nhìn rất là rõ, đúng không? Nhìn rất là rõ các cái bể đáy. Voilà. Quand il y a ça, c'est grave. Ça veut dire que le cerveau, il a tendance à s'engager, engagement temporal. Cái đây là một trong những cái dấu hiệu mà tiên lượng tồi cho bệnh nhân, bởi vì là nó có nguy cơ tụt kẹt. Ça, c'est l'engagement sous la faute du cerveau, comme ça. Ở đây là mình đang nói đến cái phần thoát vị dưới liềm. Ça, c'est l'engagement temporal. Il y a le lobe temporal qui va partir en dedans et en bas et comprimer le tronc cérébral. Cái mũi tên màu vàng đấy là mô tả của cái thoát vị của Hemisha. Ça, c'est l'engagement vers le bas, engagement axial vers le bas.
Il y a tout le cerveau qui descend vers le bas. Cái thoát vị của khe vi sa và cái hồi hải mã nó chui qua cái chỗ mà cái lều tiểu não đấy. Còn cái màu đỏ thì là cái thoát vị trung tâm, tức là cả cái não nó tụt xuống, cả cái trung não nó tụt xuống thấp. Parfois le cervelet descend dans le trou occipital, un engagement cérébelleux en vert. Thì nó một cái màu xanh là ví dụ như một cái u của tiểu não này, thì nó có thể đẩy các cái thủy nhậu, các cái bán cầu tiểu não vào hỗ trợ. Ça se voit surtout s'il y a une tumeur de la fosse postérieure, un hématome de la fosse postérieure, un œdème de la fosse postérieure. Đấy, mình hay gặp nhất là cái u hoặc là cái tụ máu ở cái vùng hố sau thì nó sẽ gây ra cái thoát vị của xanh lá cây. Donc lui, il a un engagement sous-falcoriel comme ça, sous la fosse du cerveau. Ở đây thì mình sẽ nhìn thấy thoát vị dưới liềm đại não này. Peut-être un engagement temporal, moi je pense que ça c'est le ventricule latéral qui est trop en dedans. Engagement temporal ici, peut-être. Có thể là kia nghi ngờ một cái thoát vị qua khe vi sa nữa. Nghi ngờ một thoát vị qua khe vi sa. Et probablement un engagement axial vers le bas, parce qu'on ne voit plus du tout les citernes. Donc ce malade, il est dans le coma, enfin, c'est très grave, d'accord? Đây là một trường hợp rất là tồi, thì rất là tồi. Chez les malades qui sont graves, vous regardez toujours les citernes. Gác quá. Les malades de réanimation, après un gros traumatisme, vous regardez les citernes toujours. Vous dites elles sont normales, elles sont effacées, il y a des signes d'engagement. C'est bien ça. Nên là mình lúc nào gặp cái tổn thương này thì mình luôn luôn đi tìm cái thoát vị này. Và mình xem các cái bể não xem có bình thường không, các cái bể não quanh cuống có còn bình thường không. Un autre traumatisme, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một trường hợp chấn thương khác, và trường hợp chấn thương này thì là mình thấy gì ở trên phim ạ? Đây là mặt nhấn. C'est un scanner sans injection. C'est un scanner sans injection. Mà chú ý đây là cái phim không tiêm đó, đây là cái phim không tiêm. Là il y a un hématome sous-dural ici. Một cái tổn thương tụ máu dưới màng cứng. Hétérogène. Không đồng nhất. Il y a une hémorragie ménagée, il y a du sang dans la vallée sylvienne ici. Và nó còn lan theo các cái dãy cuộn não nữa. Đây là tụ máu dưới nhẹ rồi, cả dưới màng cứng và dưới nhẹ. Il y a probablement un hématome sous-dural au contact de la tente du cervelet ici. Cái tụ máu dưới màng cứng ở chỗ cái vị trí lều tiểu não. Il y a un gros effet de masse, encore une fois, une grosse déviation des structures médianes. Nó đẩy não thất vào đường giữa. Il y a probablement un engagement sous-falcoriel ici. On ne voit pas bien, mais probablement un engagement sous-falcoriel ici. Và cái này có thể là một cái kèm theo một cái thoát vị dưới liềm. Il y a un gros engagement temporal droit. Engagement temporal droit. Và đây thì mình nhìn rất là rõ cái thoát vị qua khe vi sa, nó đẩy cái hồi hải mã vào cái cuống não. Ça c'est la tente temporale du ventricule latéral gauche. Ça c'est la même du côté droit. Elle est déplacée en dedans. Hai cái Le sừng ventricule il va trop en dedans. hai cái sừng thái dương của não thất bên, một bên nó giãn và một bên nó xẹp. Le lobe temporal, il vient jusqu'ici. Je pense. Đấy là, và cái đấy là thầy đang chỉ vào cả cái hồi hải mã. Il comprime le tronc cérébral est déplacé de l'autre côté. Le tronc cérébral est déplacé de l'autre côté. Đẩy cái thân não lệch sang bên trái. Ça c'est très grave. Cái trường hợp này thì cũng rất là tồi, cái lượng rất là tồi. Si on n'opère pas le malade, il va mourir, c'est sûr. Si on n'opère pas le malade, il va mourir. Il faut appeler le chirurgien, vous dites, il y a un gros hématome sous-dural, le malade a des signes d'engagement, il faut l'opérer tout de suite, et j'écris ça dans le compte-rendu. Vous appelez le chirurgien et vous lui dites tout ça. Nhưng mà bệnh nhân này mổ cấp cứu ngay thì có thể cứu sống về cái cơn máu tụ. Là, c'est quelqu'un qui a un gros hématome de la fosse postérieure. D'accord?
On ne voit plus du tout les citernes autour du tronc cérébral. Et dans le tronc occipital, on ne voit plus les citernes. D'accord? Là, il y a un engagement des amygdales cérébelleuses dans le tronc occipital. Engagement cérébelleux dans le tronc occipital. Đây là một trường hợp về khối máu tụ rất là lớn ở bán cầu tiểu não và xóa cái bể đáy, gây thoát vị tụt kèm. Vous voyez autre chose sur ce scanner? Ông thầy hỏi là có cái tổn thương gì khác nữa không? Trên phim này còn tổn thương khác không? Hématome aigu intraparenchymateux cérébelleux, Oui, engagement cérébelleux. Et une autre hématome. Ça, oui, ça c'était un méningiome en fait. méningiome. Parce qu'il y a des calcifications à l'intérieur. C'est pas un hématome, c'est un méningiome, personne âgée. Tức là ngoài cái tổn thương mà khối máu tụ rất là lớn ở tiểu não ra thì là mình còn nhìn thấy một cái tổn thương khác ở ngoài trục, cái phần thùy trán mà có cái vôi hóa ở ngoài, cái đấy nó là cái meningiome u màng não. Ça, c'est un patient qui avait le sida, qui avait une méningite à cryptocoque, une encéphalite à cryptocoque, un gros œdème de la fosse postérieure, avec un effacement des citernes complet comme ça, un engagement cérébelleux, et il est mort rapidement. Cái này là tổn thương ở bệnh nhân, tức là cái viêm não màng não do Cryptococcus ở bệnh nhân HIV và gây phù não lan tỏa, gây xóa cả cái bể đáy, là bệnh nhân này tử vong. Et ça, qu'est-ce que vous en pensez? Đây thì trở về mình sẽ nghĩ trở về là mình thấy gì trên hình ảnh. Céphalée brutale. Bệnh nhân này triệu chứng rất là khẩn cấp, nhưng mà mình phải nghĩ nó rất là nhanh. Mọi người nghĩ đến tổn thương là gì? C'est un scanner sans injection. C'est sans injection. Il y a une hémorragie ménagée, une hyperdensité spontanée du liquide céphalorachidien dans les citernes de la base, dans les vallées sylviennes, une hémorragie intraventriculaire. Cái này là một cái phim chụp không tiêm mà mình có thể thấy là có chảy máu ở khoang dưới nhện, ở cái vùng trên điện đấy, và lan khoang dưới nhện ở cái rãnh sinus hai bên, và có cả chảy máu não thất nữa. Qu'est-ce qu'il faut faire? Scanner vasculaire. Angioscanner artériel pour chercher un anévrisme. Cái trường hợp này thì là mình sẽ thực hiện một cái CT mạch, trục mạch để xem có cái dị dạng mạch gì không, có cái phịch mạch, bởi vì là cái tổn thương ở chỗ nhiều nhất là giáp quy rồi. Un autre patient, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một cái trường hợp khác, thì là trên này thì mình có thấy cái tổn thương không? Pas de renseignement clinique, le malade est déjà parti. Đúng. Vous n'avez pas de renseignement clinique et le malade est déjà parti. Qu'est-ce que vous allez dire dans ce scanner? Comment vous interprétez? Cái này thì mình không có thông tin về lâm sàng. Cái này mình sẽ nghĩ gì ở trên phim này? Normal ou pas? Pas normal. Peut-être lésion se retrouve frontale. Frontale, de quel côté? Bên à droite. Oui. Là, on voit bien la vallée sylvienne à gauche. Là, on ne la voit pas bien ici. D'accord? Thì mình sẽ nhìn thấy là cái cancellous ở bên trái bình thường, còn bên phải thì là thấy bất thường, mà có tạo hiệu ứng khối ở cái chỗ thùy trán phải cạnh cái cancellous. Chez les personnes âgées, il faut toujours regarder les sillons. Les personnes âgées font souvent des méningiomes. Les méningiomes, c'est souvent la même densité que le cerveau, sans injection. Cái bệnh nhân mà lớn tuổi như này thì là mình sẽ nghĩ đến là một cái có phải cái u màng não không?
Và cái u màng não trước tiêm thì nó sẽ đồng tỷ trọng với cả chất xám, thế còn đây là phim sau tiêm thì quá rõ rồi cái u màng não. C'est plus facile après injection, mais vous devez le voir sans injection. Vous regardez les sillons, les varices chez les vieux tout le temps, les citernes. C'est aussi important que le parenchyme cérébral. Les citernes, le liquide, c'est aussi important que le cerveau lui-même. Cái này thì nếu mà trên phim chụp sau tiêm thì mình nhìn thấy rất là rõ, chẩn đoán được cái u màng não đơn giản, u ngoài trục, nó thúc mạnh như kia. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Dilation des sillons corticaux. Oui. Il y a une grosse atrophie cérébrale. Hein. L'interprétation, elle dépend de l'âge du malade. Si le malade il a 100 ans, c'est normal. Oui. Si le malade il a 40 ans, c'est pas normal du tout, c'est très atrophique. D'accord? Nên mình nhìn thấy đây là cái tổn thương ở bệnh nhân là rộng các cái rãnh cuộn não lan tỏa. Nhưng bệnh nhân này ví dụ như bệnh nhân 60-70 tuổi thì cái hình ảnh này là hình teo não bình thường. Nhưng mà bệnh nhân mà 40 tuổi thì là bất thường. Bệnh nhân mà tuổi trung niên thì sẽ là bất thường. Là c'est un malade qui a eu d'Alzheimer. Quoi? Alzheimer. À, bệnh nhân này là bệnh nhân Alzheimer. Comme vous. Quoi? Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? On s'est écrit. Trên cái hình này thì mình sẽ thấy tổn thương là gì ạ? Là, on voit pas bien la différence entre substance grise et substance blanche, partout. Một cái tổn thương bệnh lý não lan tỏa và không mất phân biệt ranh giới trắng xám. C'est un malade qui a fait un arrêt cardiaque et qui a des lésions cérébrales liées à l'arrêt cardiaque, des lésions sévères d'ischémie cérébrale diffuse, anoxie à cause de l'arrêt cardiaque. Đây là một cái tổn thương thiếu máu não lan tỏa. Thì cái bệnh này là tức là một cái bệnh mà nó gây thiếu máu não lan tỏa này, nguyên nhân là do tim mạch, nên là nó không phải là cái nhồi máu não. Ce malade il va probablement mourir. Je pense que 24 heures après il est mort, ce malade. D'accord? Cái này có nguy cơ tử vong. Nếu mà thiếu máu não mà kéo dài 24 tiếng như này thì nguy cơ tử vong. On voit plus la différence entre substance grise et substance blanche partout. Mất phân biệt ranh giới chất xám chất trắng toàn bộ não luôn. On voit pas du tout les sillons, nulle part. Il y a un œdème diffus. Và không tìm thấy các cái rãnh cuộn não, xóa hết các rãnh cuộn não. On voit pas bien les citernes autour du mésencéphale. Vâng, và các cái bể quanh cầu quanh cuống thì cũng bị xóa. Il va bientôt mourir. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Thì đây là mấy ông hỏi là tổn thương đâu ạ? Une lésion extra asienne. Oui. On ne sait pas, il y a probablement une lésion parce qu'on ne voit pas les sillons ici. D'accord? D'accord. Peut-être qu'elle est extra-axiale, peut-être qu'elle est intra-axiale. Elle est probablement extra-axiale. Một cái tổn thương ở vị trí đấy và ông ấy nói là có thể là một tổn thương nằm ngoài trục. Avec injection, c'est plus facile. Với cái phim tiêm thuốc thì nhìn rất là dễ chẩn đoán u màng não. C'est bien une tumeur extra-axiale, c'est un méningio. Cái u màng não. Ça, c'est la déviation des structures médianes. D'accord? Chez quelqu'un qui a un gros hématome sous-dural aigu. Đấy là cái tổn thương dưới lòng cứng, tự còn dưới lòng cứng mà nó đẩy được đường dưỡng sang bên phải. Ça, c'est un enfant qui a un abcès cérébral. Đây là cái tổn thương áp xe ở người trẻ 5 tuổi. C'est une lésion intracérébrale qui est entourée de cerveau partout. Đây là tổn thương trong trục bởi vì nó đã bao quanh ở đến mô não. Le centre est liquidien. Bên trong của nó là tổ chức dạng dịch. C'est un scanner avec injection. La coque prend le contraste.
Mình có một cái bây giờ phim thuốc mình thấy cái mạch máu nó sáng lên và thấy rằng là ngấm rút dọn vỏ rất là rõ. Ça ressemble plus à un abcès qu'à une tumeur. Cái này thì mình nghĩ nhiều đến áp xe hơn là khối u. Dans les abcès, souvent la coque a une épaisseur régulière, comme ici, alors que dans les tumeurs, souvent la coque a une épaisseur plus irrégulière. Thì cái vỏ nó thì rất là đều tròn, ngấm thuốc rõ vùng viền để nghĩ đến áp xe nhưng mà u não. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Và với bệnh nhân này thì các bạn nghĩ tổn thương nó ở đâu? C'est un enfant de 8 mois. Un enfant de 8 mois, les parents l'amènent parce qu'il a fait un malaise. Đây là một sọ não của trẻ em. Ça, c'est une urgence qu'il faut connaître. Si vous ratez le diagnostic, l'enfant peut mourir. Đây là cái cấp cứu trẻ em, nếu mà mình không phát hiện ra thì trẻ con đứa này có thể tử vong. C'est fréquent. Rất là thường gặp. À Hanoï, il y en a peut-être 10 par mois. À Lyon, dans ma ville, il y en a 2 par mois. À Hanoï, c'est 10 fois plus grand, donc peut-être 20 par mois. Vous connaissez ça? Qu'est-ce que vous voyez? On va commencer par décrire les anomalies. Qu'est-ce qui n'est pas normal? Quel symptôme de Les parents, ils disent, mon bébé, il a fait un malaise. Malaise, ça ne veut rien dire. On ne sait pas trop. Động kinh là gì nhỉ? epilepsy, Epilepsia. Động kinh là gì? epilepsy. Épilepsie? Peut-être. Je vois il y a des liquides. Hypertrophy. Les De ce côté, vous voyez qu'il y a trop de liquide. Oui. D'accord? C'est ça que vous voyez? Vous voyez autre chose? Est-ce que vous voyez autre chose? Il y a un gros hématome sous-dural ici, isodense. Tout ça, c'est un hématome sous-dural isodense. Chez le bébé, normalement, on voit les sillons partout. C'est comme les vieux. Les bébés, c'est comme les vieux, on voit bien les sillons. D'accord? Jusque vers 2 ans, on voit les sillons. Là, on ne les voit plus du tout, il y a un problème. Il y avait un gros hématome sous-dural qui était gros comme ça. Ok? Hématome sous-dural isodense, ça veut dire qu'il date à peu près de 10 jours. D'accord? Si c'est un hématome sous-dural aigu, il serait blanc. C'est l'hématome à gauche. Hématome sous-dural subaigu, 10 jours à peu près à gauche. Et ça, c'est un hématome sous-dural chronique, peut-être 1 mois, à droite. Diagnostic. Cái tổn thương này là một tổn thương ở một đứa trẻ nhỏ, thì là ở bên tổn thương bên phải thì nó là một cái tụ dịch mãn tính, tức là cái tụ máu mãn tính dưới màng cứng ở bên phải, còn ở bên trái thì là cái tụ máu dưới màng cứng này nó được 10 ngày đi rút đi ruộng à gauche. Peut-être 10 jours à gauche, peut-être 1 mois à droite, je ne sais pas exactement. Và đây là cái tình trạng mà tụ máu dưới màng cứng ở trẻ em, thì ở bên phải thì nó mãn tính hơn, có thể là 1 tháng, nó lâu rồi, còn bên trái thì nó là khoảng 10 ngày đang cấp, 10 ngày. Chez un bébé qui a des hématomes sous-duraux bilatéraux, surtout s'ils ont des âges différents, il faut penser au syndrome des enfants battus, syndrome de Silverman, sévices à enfants, traumatisme non accidentel. C'est les petits traumatiques Non, dans les c'est enfants. quelqu'un qui est énervé, soit les parents, soit la dame qui garde le bébé. Elle l'entend pleurer, elle n'est pas contente, elle le tape contre le mur, ou je sais Cái pas. tổn thương này là ở trẻ em ấy thì là
hợp mà tức là bố mẹ là kiểu đưa nôi hoặc là kiểu lượng bé ấy, thì để cho cái tức là khi mà mình di chuyển cái nôi hoặc là mình bế cháu mà nó tức là cái dao động nó lớn ấy thì nó gây ra những cái va đập ở trong nội sọ của bé và nó có thể gây ra những cái tụ máu dưới màng cứng ở các cái giai đoạn khác nhau như vậy này. Vous connaissez pas ça? C'est fréquent. C'est parce que les parents C'est mauvais traitement. C'est ça, c'est ça. Je casse les côtes, je tire sur les bras, ça fait des fractures. Je donne un coup de pied dans le dos, cái này là trong cái bảo lực trẻ em. c'est fréquent. Et si vous ratez Cái này là bạo lực gia đình. si vous ratez le diagnostic, les parents vont continuer. En tout cas, la personne qui donne les traumatismes va continuer et l'enfant va mourir. C'est une des premières causes de procès médical en France. Hein? Le radiologue qui rate ça, il va en prison. Il va en prison. Vous devez connaître ça. Cái này thì là bác sĩ chẩn đoán này mình phải chẩn đoán được và chỉ ra cái nguyên nhân mà cha mẹ hoặc là các cái người nuôi dưỡng trẻ nó có cái hành vi bạo hành thì cái người đấy sẽ phải đi tù. Je vais vous montrer quelques exemples. Aux Journées françaises de radiologie, là, en 2018, ils en ont beaucoup parlé. Je connais ça depuis toujours. J'ai commencé avant de faire la radiologie, j'ai fait de la pédiatrie. On en voyait déjà beaucoup, il y a 30 ou 40 ans, on en voyait beaucoup. Et c'est toujours pareil, il y en a toujours beaucoup. Mais les médecins ne connaissent pas bien ça. Les médecins ne connaissent pas bien. Nên vì ông làm ở trong môi trường của ngành nhi khoa thì ông gặp cái này cũng khá là nhiều. Cái mà tức là cái chảy máu duy nhất của trẻ bị bạo hành khá là nhiều, nhưng tuy nhiên thì các bác sĩ thì có vẻ là ít quan tâm, tức là ít biết tới cái tổn thương này. Fréquent, vous voyez, c'est plus de 1% des enfants. Nó tần suất nó khoảng 1,5%. C'est surtout avant 2 ans. Thường là trước 2 tuổi và cái chẩn đoán khó. Donc souvent, ils ont des hématomes sous-duraux. Les hématomes sous-duraux, souvent bilatéraux, souvent d'âge différent. Cái triệu chứng quan trọng đấy là cái tụ máu dưới màng cứng hai bên và cái lứa tuổi nó thay đổi. Il y a souvent des lésions cérébrales associées. Il y a souvent des lésions cérébrales associées. Có thể là kèm theo các cái tổn thương ở trong mô não. Souvent, il y a une hémorragie au fond de l'œil. Je vous dis ça. Hémorragie au fond de l'œil. Cái tụ máu ở mắt. Đấy. Parfois, il y a un frère ou une sœur qui a déjà eu le même problème. Ça, c'est le frère, par exemple. Như đây là cái lâm sàng, cái này thì nhìn bị bạo hành. Voilà, un des mécanismes, c'est ça. Hein, c'est le bébé qui pleure, le père ou la mère ou la personne qui garde l'enfant est énervé, il est fatigué, il prend le bébé comme ça, tu vas arrêter de pleurer, et le cerveau il fait comme ça dans la tête. Đấy thì đây là một cả cái trường hợp mà mình cầm trẻ mình lắc những cái đầu nó cứ giật đi giật lại và nó gây ra cái nhu não nó sẽ bị lắc lư và nó đứt các cái tĩnh mạch vỏ não ấy, thì nó gây ra chảy máu dưới màng cứng. Voilà, alors là, par exemple, c'est des hématomes sous-duraux chroniques bilatéraux. Đấy là cái tụ máu dưới màng cứng hai bên, mãn tính. Là, il y a un hématome chronique, là, il y a un hématome subaigu. Đấy là một cái tụ máu mãn tính và một cái mãn cấp. Là, il y a un hématome sous-dural de la faute du cerveau, un hématome sous-dural de la tente du cervelet. Tụ máu dưới màng cứng mà nó lan vào cái chỗ liềm ở não và cái lều tiểu não. Les crises d'épilepsie, ça donne pas ça. Les crises d'épilepsie, ça fait pas saigner dans la tête. D'accord? Quand il y a du sang dans la tête, des hématomes sous-duraux, il faut toujours penser à ce diagnostic. Toujours y penser.
Và khi mà phát hiện ra các cái chảy máu dưới màng cứng như này, hai bên như này, thì mình luôn luôn đặt ra cái chẩn đoán là trẻ có bị bạo hành hay không. Il faut garder l'enfant à l'hôpital et chercher d'autres signes de traumatisme. Và khi mà trẻ vào thì ngoài tổn thương ở sọ, mình phải tìm kiếm các tổn thương ở các cái bộ phận khác của cơ thể nữa. Vous dites pas, vous n'êtes pas obligé de dire aux parents, vous avez battu votre enfant. Hein? Vous dites, votre enfant il va pas bien, il y a du sang dans la tête, on va le garder, on va le surveiller, on va faire des radios. Ok, puis s'il y a d'autres signes, vous pourrez porter le diagnostic. Có nhiều, tức là mình tìm kiếm đủ các cái triệu chứng, các cái tổn thương mình chẩn đoán. Với những trường hợp như này thì mình không phải hỏi bố mẹ của cháu mà mình nên đến trực tiếp khám trẻ em và hỏi đứa trẻ thì mình mới tìm được triệu chứng thực sự. Voilà, ça c'est un exemple typique. Un enfant de 3 mois qui vient pour un malaise, c'est-à-dire une crise d'épilepsie, on ne sait pas. On fait un scanner, on trouve du sang dans la tête. Ça, c'est un enfant battu. C'est un enfant battu, c'est sûr. Une lésion hémorragique bilatérale, c'est pas normal. Thì đây cũng là một trường hợp khác điển hình. Một cái trẻ 3 tháng tuổi và cái chảy máu dưới màng cứng cả hai bên. Si le bébé il tombe de la table quand on est en train de changer la couche, il va pas faire des hématomes sous-uraux. Nếu mà trẻ mà bị gọi là cái chấn thương mà ví dụ ngã đập đầu trên giường xuống ấy, thì nó sẽ không gây cái tổn thương tụ máu như này. Et souvent, ce que racontent les parents, ça ne va pas avec les images. Les parents disent qu'il a fait un malaise, il n'y a pas eu de traumatisme. Vous voyez des lésions traumatiques. D'accord ? C'est un mensonge. Tức là cái trường hợp này mình thấy là tổn thương nó ở cả hai bên và có tính chất đối xứng này thì mình nghĩ cái tổn thương này sẽ là do bạo lực của trẻ em bố mẹ gây ra. Voilà, on voilà un autre. Il y en a plein, il y en a au moins 2 par mois dans ma ville. Donc à Hanoï, il y en a beaucoup plus, il y en a 10 fois plus. Ne croyez pas que ça n'existe pas, ça existe. Et les lésions cérébrales sont souvent très graves. Đây là một tổn thương rất là nặng. Là, par exemple, il y a une ischémie diffuse du cerveau. Les artères du cerveau chez le bébé, elles se spasment facilement. Hein, si on secoue le bébé comme ça va tirer sur les artères vont se spasmer, il y aura une ischémie diffuse du cerveau. Đây là tổn thương thiếu máu não lan tỏa, lâm sàng nên co giật. Nghe là do bệnh nhân bị lắc lư mạnh, sau là gây tổn thương những cái động mạch, rách những cái động mạch, và những cái động mạch sau đấy thì nó phản ứng bằng cách là co mạch toàn bộ. Thì cái tổn thương đấy là gây ra là do nó bị thiếu máu não toàn bộ do cái tình trạng co mạch sau cái chấn thương của động mạch. Voilà, c'est un autre bébé qui a des lésions ischémiques après pareil, l'enfant secoué. Đây là một tổn thương thiếu máu mà sau cái chấn thương như thầy mô tả. Bon, ça c'est autre chose. Ça, c'est pareil, c'est un enfant qui a reçu un coup de pied dans les fesses. Il a reçu un coup de pied. Cái này là trường hợp bệnh nhân bị đá vào đít. Il y a souvent des fractures de côte. Des fractures de côte, c'est fréquent. Đây là cái mô tả về các cái trường hợp mà gãy xương sự gãy xương sườn. Và mình dùng tay bóp vào lồng ngực của trẻ con nó gãy. Đây là cái bong xuống tế bào. Parfois des arrachements métaphysaires, des vieilles fractures des métaphyses, par arrachement comme ça. Cái này là những động tác giật các cái cổ tay và gây bong xuống tiếp. Ôi, chật thương ngay. Encore un autre. C'est très fréquent. Lui, il avait un hématome épidural dans la colonne. Ce qui est blanc là, c'est un hématome épidural. Ok.
faut connaître ça. Hein. Les hématomes sous-duraux chez un bébé, c'est pas normal, il faut toujours penser à ce diagnostic. Ça va? Ça va. Petite pause? Oui, petite pause. Vous voulez finir à quelle heure?